With one system call on Consensus, a developer can generate billions of tokens in Australia. Chỉ cần một cái lệnh gọi từ trung tâm chúng tôi thì một cái thiết bị ở Australia để tạo ra hàng tỷ các cái mã token như thế. We can write a program in industrial equipment in Africa saying that each token represents an hour of use. Ví dụ như là tôi có thể lập trình và sẽ tạo ra các mã token để cho thiết bị hoạt động, mỗi một cái token đấy là hoạt động trong 1 giờ. If we send 24 tokens to that equipment, the equipment only works for 24 hours. Và nếu mà mình bán cho cái máy thiết bị ở châu Phi đấy 24 cái đoạn 24 cái token như thế thì tức là cái máy đấy sẽ hoạt động được trong 24 tiếng. Every other company in the world selling tokens is selling something really interesting. They're selling a piece of paper with writing in it and a promise. Tất cả các công ty thế giới mà bán các loại mã token thì đều bán một cái sản phẩm rất là độc đáo, tức là chỉ bán một cái tờ giấy, trên tờ giấy đấy thì viết một cái vài cái dòng gì đó mật mã thì là khó hiểu. That piece of paper is called a white paper, and they're telling you that in 3 to 4 years, if they can keep people together around their token, they will produce something. Và trên cái đoạn cái tờ giấy đó gọi là white paper, là giấy trắng, tức là công ty đấy sau 3 đến 4 năm nếu như mà có 3 đến 4 người mà tập hợp lại với nhau nghiên cứu thì có thể sẽ đưa ra một cái sản phẩm cụ thể nào đó. We at Blockchain of Things believe that this is crazy. Why people would purchase tokens on a promise? Và chúng tôi là những người mà dùng công nghệ blockchain of things này thì chúng tôi nghĩ ý tưởng mà bán giấy trắng như thế rõ ràng là rất là điên rồ. Tại sao mà người ta lại có thể bỏ tiền ra để mua một cái tờ giấy và kèm theo một cái lời hứa như thế, không có gì chắc chắn cả. So we decided that anybody who purchases $10,000 of our token or above, we are going to give them 1 year free license to use the full product suite. Và chúng tôi sẽ cho phép tất cả các khách hàng mà mua 10.000 token trở lên thì sẽ được cái quyền truy cập và được cái cấp phép sử dụng miễn phí trong 1 năm toàn bộ đầy đủ cái bộ công cụ phát triển của chúng tôi. Because we don't believe that anybody should be selling an illusion. Bởi vì chúng tôi không muốn là bán những cái gì là viễn tưởng, những cái gì là tương lai không chắc chắn. I want to show you now. What's going on? Okay. Some of you may or may not know this. Quý vị ở đây có thể là có người thì biết cái này rồi, có thể có người là gặp lần đầu. But if you look on the internet, people will tell you that Bitcoin transactions are slow. Nhưng mà nếu mà quý vị làm về có buôn bán Bitcoin thì có thấy là giao dịch Bitcoin trên mạng này thì nó mất thời gian rất lâu. But we can use what's called a block explorer to see everything that happens on the Bitcoin blockchain. Tuy nhiên chúng ta có thể dùng một cái chương trình gọi là Bitcoin Explorer để tìm hiểu tất cả các thông tin về cái Bitcoin blockchain. So I'm going to use this block explorer so you see everything that my product does. Và tôi sẽ dùng cái chương trình trình duyệt Bitcoin Explorer để tìm ra tất cả các thông tin mà tôi đang quan tâm. Okay? What the product does is it takes care of all of the difficult things that an engineer would have to do to be able to integrate into the global Bitcoin blockchain. Ở đây thì chúng ta sẽ thấy tất cả các thông tin, những cái gì khó khăn mà một kỹ sư sẽ gặp phải khi mà muốn tích hợp vào trong cái hệ thống Bitcoin blockchain trên thế giới. So one thing I'm going to do is I am going to slow down the system. Đầu tiên là tôi sẽ phải let me do this again here. Oh, I just closed it. I'm sorry. Quý vị chờ chút ạ, vừa nhấn nhập
going to do two things. I'm going to slow down the system so you can see what happens on the back end. Đầu tiên là tôi sẽ làm giảm tốc độ của cái máy để quý vị có thể nhìn thấy rõ hơn. And I'm going to disable encryption so you can see what happens. Và thứ hai là tôi cũng sẽ bỏ chế độ mã hóa đi để quý vị có thể nhìn thấy rõ hơn là đang làm thao tác gì. When I send a transaction through Catenis, all of the difficult, messy things that a cryptographic scientist would have to take care of gets done automatically. Khi mà tôi thực hiện gửi đi một cái giao dịch Bitcoin thì tất cả các cái vấn đề mà khó khăn nhất, những cái phần việc khó khăn nhất mà một kỹ sư phải giải quyết đối với blockchain sẽ được làm một cách tự động trên hệ thống này. I can ask the system, where is the message, and it will tell me the transaction, the Bitcoin transaction ID of the message. Tôi có thể hỏi cái hệ thống là cái giao dịch đấy đang nằm ở đâu, hệ thống sẽ cho tôi biết cái mã ID của giao dịch đó. If we go to a block explorer and we enter that ID, nếu mà tôi copy cái đoạn ID của giao dịch đó và tôi tìm ở trên trình duyệt là blockchain explorer thì tôi sẽ tìm được ngay. We see the message, hello Vietnam, we love you. Và chúng ta sẽ thấy nội dung của giao dịch. Well, Well, on the street, hello Vietnam, we love you. We can send now messages by using the global Bitcoin blockchain to any device across the planet, and we spent zero on infrastructure. Và bây giờ chúng ta có thể gửi các cái tin nhắn đến cho tất cả các thiết bị trên nền tảng Bitcoin blockchain trên toàn cầu mà không phải đầu tư gì về cơ sở hạ tầng cả. And we're using the most secure structure known to man. Và các cái hệ thống ở đây đang sử dụng các nền tảng bảo mật tốt nhất trên thế giới hiện nay. A structure that protects over $250 billion of people's money. Và ở đây thì các cái thiết bị này, các cái hệ thống này đang bảo mật giá trị lên tới 250 tỷ đô la Mỹ của mọi người trên toàn thế giới. But some people may know that Bitcoin transactions are very limited. Nhưng mà quý vị cũng biết đấy, là cái lượng giao dịch Bitcoin thì nó cũng có giới hạn. It can only hold 80 characters of information. That's less than half of a tweet. Và chỉ cho phép có 80 ký tự thôi, tức là cả một cái đoạn tweet trên mạng xã hội đã gọi là ngắn rồi, cũng chỉ được có một nửa của cái tin nhắn tweet đấy thôi. So we build intelligence into the system that compensates for messages of any size. Và với hệ thống này thì chúng ta có thể gửi các cái tin nhắn ở cái độ dài bất kỳ. If we now go and we ask the system, if we now ask the system for where that message is, it tells us that the message was delivered and the information was placed on an external file system. Và nếu ta hỏi hệ thống là cái tin nhắn ta vừa gửi nó đi đâu thì hệ thống sẽ trả lời lại ngay. Đấy là tin nhắn đã được chuyển đi và đang lưu ở cái hệ thống external storage của chứa ngoài. So we get the information and we put a fingerprint of the information on the Bitcoin transaction. We send that Bitcoin transaction across the planet and our information gets carried on the back of that transaction. Ở đây ta có thể hiểu một cái trình tự, tức là ta tạo ra một thông tin, sau đó thì ta điền dấu vân tay vào giống như là điểm chỉ của kỹ thuật số. Sau đó thì sẽ gửi cái thông tin này đi qua hệ thống và đến được với các thiết bị đáng cần. After it gets delivered to the other end, we put that in a globally distributed file system. Và sau khi đã đến được thiết bị nhận rồi thì ta sẽ đặt cái thông điệp đó, cái tin nhắn đó vào hệ thống trên toàn cầu. So I'm getting that fingerprint and I'm going to an open way to look at this global file system.
và tôi đã dùng cái đoạn gọi là mã vân tay điện tử để nhập vào hệ thống chứa file trên toàn cầu để có thể tìm được ra thông điệp mình muốn.